Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong chương 184 One Punch Man, màn đấu anh bắt được em giữa Psychot và Team Class vẫn chưa kết thúc. Tuy nhiên với việc bị trường lực bao vây cộng thêm đã bị tiêu hao quá nhiều sức mạnh sau trận chiến với Tatsumaki thì cái chết của Psychot chỉ là vấn đề thời gian nữa thôi. Và trong tuần qua, chapter 185 One Punch Man đã ra lò, đó là những thông tin cực kỳ bất ngờ của Murata dành cho fan hâm mộ. Theo đó, bí ẩn về khối lập phương Blast từng cầm trên tay ở chương 184 đã được hé lộ và manh mối về God, thế lực bí ẩn bấy lâu nay cũng đã xuất đầu lộ diện. Rất là hay ho đấy nhé. Ok, hãy cùng đến với màn phân tích chém gió của Anime Wiki về chương 185 One Punch Man nhé anh em. Bối cảnh của 185 chủ yếu vẫn xoay quanh trận chiến trên mặt đất. Đã hơn 80 chương nhưng nó vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc. Trong chương này, chúng ta đã có một cái nhìn cụ thể hơn về sức mạnh của Psychot. Trước đó dù đã bị Tatsumaki vắt kiệt sức lực, thế nhưng trong trạng thái tàn tạ ấy, cô ta vẫn có thể gây nguy hiểm với những anh hùng cấp S khác. Chỉ cần bất cẩn một chút thôi, Genos và kỵ sĩ máy đã ăn trọn đòn phản công từ sau lưng của Psychot, buộc bộ đôi này phải tiêu hao khá nhiều năng lượng vào việc phòng thủ. Trước đó vì phải liên tục truy đuổi và tấn công kẻ địch đã khiến hai anh chàng người máy này cạn kiệt năng lượng. Và để tiếp tục trận chiến họ đã buộc phải giao thông hợp thể với nhau, và đó là lần đầu tiên trong series một trạng thái hợp thể của hai anh hùng cấp S xuất hiện. Rất là ngầu lòi phải không nào? Trên thực tế Genos và kỵ sĩ máy là sản phẩm của hai người khác nhau, thế nên sẽ rất khó để hợp thể. Thậm chí nếu trong trường hợp xui thì sự xung đột công nghệ sẽ khiến cả hai nổ tung. Cũng vì điều đó kỵ sĩ máy đã có chút ngập ngừng khi đưa ra quyết định. Tuy nhiên suy cho cùng thì Genos sở hữu haki nhân vật chính và dù chỉ có thể duy trì trong một thời gian ngắn nhưng chừng đó là quá đủ để họ tiêu diệt Psychot rồi. Về phần cô nàng quái vật, chỉ tính riêng việc chiến đấu với Genos và kỵ sĩ máy đã khiến cô ta vất vả. Cộng thêm ở dưới đất có một thanh niên mặc áo ba lỗ gì đó cứ liên tục ném đá vào đầu, khiến cô ta dần hoang mang và trở nên bất lực. Sau khi ăn trọn các đòn tấn công từ phần còn lại của S-Class, Psychot đã quyết định vứt bỏ cơ thể Orochi và tẩu thoát. Trước đó Psychot chỉ đơn thuần sở hữu năng lực tâm linh, sức mạnh phân hủy, hấp thụ và thay đổi hình dạng cơ thể cô ta có được là vì đã hợp thể với Orochi. Vứt bỏ hắn ta đồng nghĩa là Psychot sẽ mất đi khả năng đó và trở về với bản thể trước đây của mình. Đó cũng là một dấu hiệu đáng mừng của các anh hùng. Trong chương này chúng ta thêm một lần nữa được chứng kiến sức mạnh bá đạo của Tatsumaki. Theo đó để tiêu diệt Orochi, anh hùng số 2 đã bùng nổ sức mạnh và tung ra tuyệt kỹ vô cùng khủng khiếp. Đó là một cây thương ánh sáng, thứ được Tatsu tạo ra bằng việc bê nguyên cả trụ sở hiệp hội quái vật lên trời. Trong khung ảnh này chúng ta có thể thấy nó to đến mức khi đứng cạnh cây thương, thân lợn to béo cũng chỉ như một con muỗi đậu trên bờ mông con voi vậy. Chỉ nhìn cái lỗ sâu tưởng chừng vô đáy nó để lại là anh em đủ hiểu mức độ dài của cây thương này như thế nào rồi đấy. Điều này khá bất ngờ khi chúng ta đã nghĩ chắc nịch rằng cô nàng Loli đã cạn kiệt sức lực sau trận chiến với Psychot, thậm chí trước đó còn rơi vào trạng thái bất tỉnh nhân sự. Thế nhưng chừng đó chưa phải là giới hạn của anh hùng số 2. Murata từng tiết lộ rằng tinh trùng vàng mới là cái khiến Tatsumaki phải sử dụng hết sức mạnh. Đồng nghĩa là Tatsu trong trạng thái toàn lực còn khủng hơn thế này nữa anh em ạ. Tuy nhiên nếu Orochi bị tiêu diệt thì vấn đề mới cũng đã xuất hiện. Việc Tatsu lôi cả trụ sở hiệp hội quái vật lên mặt đất đồng nghĩa là 5 con quái vật cấp rồng là ác thủy, Gum Upley, Trung tình đen và hoàng đế Vozaku cũng theo đó mà đi cùng. Và đặc biệt nhất là Garo, kẻ đang dần hóa quái vật. Tất cả bọn chúng đều đang trong trạng thái chiến đấu tốt, trong khi trừ bang bom thì hầu hết các anh hùng cấp S đã phần nào kiệt sức sau quãng thời gian ăn hành dưới lòng đất. Đó là khởi đầu của một dỗ hành mới cho team S-Class chăng? Chương sau chúng ta sẽ biết được điều đó. Vậy là khi trận chiến ở trên mặt đất sắp đến hồi kết thì lúc này boss chọc mới xuất đầu lộ diện. Theo đó ông trùm đang lang thang dưới lòng đất để chơi trò mò cua bắt ốc với tia chớp hào nhoáng. Sau gần 10 chương truyện tương đương khoảng 8 tháng thì nỗ lực của boss chọc cũng được đền đáp khi đống đá trên người Flash hào nhoáng cũng được lấy ra hết, duy chỉ còn cánh tay phải là vẫn bị mắc kẹt. Đây là trò chơi câu giờ cho quái vật rất hiệu quả của Flash. Chứ cứ để boss chọc lang thang tìm đường về thì chúng ta chả còn chuyện để đọc nữa. Sau khi lời hay gỡ mãi cuối cùng cũng ra cánh tay thì phần thưởng cho trò chơi xếp hình của hai thanh niên kiên trì này là thanh bảo kiếm Insta-Kill của tia chớp hào nhoáng bị gãy và một cái hộp. Nó dường như chính là cái hộp Blast từng cầm trên tay trước đây. Thấy cái mức độ mặt đất bị nát vụn khi rơi xuống thế này thì chứng tỏ rằng nó rất nặng. Thế mà Blast với Saitama lại cầm nó nhẹ như một cục đá vậy. Điều đó có nghĩa là sức mạnh thể chất của Blast cũng không phải dạng vừa. Và mục đích anh ta xuất hiện ở nơi giam giữ Tatsumaki năm xưa chính là vì chiếc hộp này. Nó dường như là một chiếc chìa khóa của một chiều không gian khác, nơi có thực thể giống như God đang ngủ yên. Trước đây chúng ta thường thấy hiệp hội quái vật có một lực lượng liên tục đào bới dưới lòng đất
cứ tưởng chúng khai thác khoáng sản, nhưng có lẽ mục đích thật sự chính là tìm kiếm chiếc hộp này. Vì thế rất có thể Psychos hoặc Orochi ít nhiều hiểu về sinh vật to như con Titan đại hình kia. Lần cuối cùng chúng ta thấy chiếc hộp xuất hiện là 18 năm trước trong tay Blast. Giờ đây nó lại đang nằm ẩn sâu dưới lòng đất, còn Blast thì mất tích. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Đầu tiên hẳn nhiều anh em sẽ đồng ý là chúng ta vẫn chưa thể khẳng định 100% sinh vật to lớn kia là God, nhưng nó cực kỳ nguy hiểm đến mức anh hùng số 1 Blast phải phong ấn chứ không thể tiêu diệt nó. Chúng ta từng nhiều lần nghĩ rằng God là thế lực ở ngoài trái đất và đang tìm cách hủy diệt nó như một trò chơi bằng cách ngẫu nhiên truyền sức mạnh của hắn cho một ai đó. Thế nhưng nếu sinh vật này là God thì câu chuyện kia đã rẽ sang một hướng khác. Theo đó, nếu so sánh giữa Blast và God, chúng ta sẽ thấy có một sự tương đồng thú vị. Nếu Blast là nguồn cảm hứng, là tấm gương để nhiều người thức tỉnh ý chí và trở thành một anh hùng trừ gian diệt bạo, thì God lại là một kẻ ban phát sức mạnh cho người khác để họ trở thành tội phạm. Nói cách khác, nếu ví Blast là ánh sáng thì God chính là bóng tối vậy. Đến nay, thời điểm Blast hoạt động gần nhất được biết đến là 2 năm trước, khi anh ta đấm giết trưởng lão không triệt phạt nào, và không biết God đã bị giam giữ bao nhiêu lâu. Vì thế nếu Blast từng giao chiến với God thì chắc chắn đó phải là một trận chiến oanh liệt và sẽ được nhiều người biết đến, nhưng đã hoàn toàn không có bất kỳ thông tin nào về điều đó. Vậy nên tôi có một giả thuyết rất thú vị, đó là Blast đã ý thức được sự tồn tại của God và anh ta đã bỏ ra nhiều thời gian để tìm kiếm nguồn gốc của thực thể này. Cho đến khi tìm được nó và Blast đã xảy ra một trận chiến kịch liệt ngay trong chính không gian tối tăm kia, và anh hùng số 1 đã buộc phải phong ấn nó để bảo vệ an toàn cho trái đất, bởi rõ ràng muốn thi triển một phép thuật phong ấn con quái vật khủng khiếp như vậy chắc chắn phải cần rất nhiều sức mạnh. Thế nên rất có thể Blast đã chấp nhận dùng tính mạng hoặc chính cơ thể mình để làm điều đó. Dù như thế nhưng chiếc hộp vẫn không thể nào ngăn cản được toàn bộ sức mạnh to lớn của God. Hắn ta vẫn có thể sử dụng ý thức để tiếp cận những đối tượng phù hợp, qua đó ban cho chúng sức mạnh để phá hủy trái đất và chi phối chúng tìm kiếm chiếc hộp hòng giải phóng cho hắn ta. Điều đó cũng phù hợp với việc God chỉ xuất hiện trong tiềm thức của những người được chọn, và mỗi lần như vậy hắn ta đều có một hình dạng khác nhau. Với Psychos, đó là một sơ đồ kết cấu của vũ trụ, nó nhìn cô ta và ban cho sức mạnh. Còn Vô Không Nhà thì gặp God trong một hình hài trông như được tạo ra từ vô số ngọn gió nhỏ. Vì vậy nếu Saitama và các anh hùng chiến đấu với thực thể kia, rất có thể họ sẽ tìm được manh mối của Blast. Ngoài ra, việc một năng lực gia như Psychos còn sống rất quan trọng, và nó rất có thể sẽ ít nhiều ảnh hưởng đến sự thức tỉnh của God trong tương lai. Cũng rất là thú vị phải không nào? Trong chương sau, chúng ta có thể sẽ được chứng kiến cái chết của Orochi và một trận chiến mới nơi các anh hùng cấp S đối đầu với tập đoàn quái vật cấp rồng vô cùng mạnh mẽ. Hãy cùng chờ đợi nhé anh em. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.